Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Việt theo đích phát vẫn chưa chịu dừng lại. Hôm nay, hung thần này tiếp tục khui lại loạt bằng chứng tố IG dùng thủ đoạn để lấp liếm vụ bê bối cần sa của T. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Việt theo OP và Hang Seo-hye. Sáng nay, ngày 20 tháng 6, đích phát tiếp tục chuỗi tin tức khui ra bê bối của IG Entertainment. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Lần này, hung thần này đào lại vụ bê bối cần sa của T.O.P và bạn gái cũ tù tội Hang Seo-hye vào tháng 12 năm 2016. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trước khi từ chức, cựu chủ tịch IG Entertainment, Jang Hyun-suk bị tố đe dọa Hang Seo-hye để lấp liếm vụ bê bối ma túy của B. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Icon. Tuy nhiên ông lại khẳng định mình vô tội và loạt cáo buộc từ phía Hang và Ji Cách là giả dối. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đến nay, đích phát đã phản đòn với loạt bằng chứng khui ra thủ đoạn của IG nhằm bịt đầu mối, lấp liếm vụ scandal cần sa của nam rapper nhóm Big Bang bằng cách thức tinh vi. Ép Hang Seo-hye, đối tượng đóng vai trò như chìa khóa quan trọng, sang Mỹ trong vòng 3 tháng liền để trốn cảnh sát. Ngoài ra, trang báo này còn tung ra đoạn tin nhắn tố T.O.P rủ rê bạn gái cũ hút cần sa giữa đợt Big Bang chuẩn bị comeback với album Made vào năm 2016 giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hang Seo-hye đích phát khui loạt tin nhắn T.O.P tán tỉnh Hang Seo-hye qua số lạ, liên tục rủ cô này hẹn hò và dùng cần sa. Đích phát đã tung ra loạt tin nhắn từ ngày 8 tháng 10 năm 2016, khi Hang Seo-hye bắt đầu mối quan hệ với T. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. O.P. Vào ngày đó, Hang bỗng nhận được một đoạn tin nhắn từ số lạ và số điện thoại này chính là của T. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. O.P. Nam rapper đã chủ động nhắn tin tán tỉnh Hang Seo-hye. O.P. Xin chào Hang Seo-hye. Ai đây à? T tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. O.P. Anh hỏi số của em qua 20 hôm qua nè. T. O.P. Vào khoảng 10 giờ tối, em liệu đã xong việc chưa? Trước đó T. O.P đã giới thiệu bản thân. Chúng mình gặp nhau ở quán cà phê G ở trong Jamyong hôm qua. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Anh xin số của em vì có hứng thú với em. Vào thời điểm này, Big Bang đang bận rộn chuẩn bị cho đợt comeback với album Made. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Theo đích phát, T.O.P vẫn nhắn tin rủ rê Hang Seo-hye hẹn hò, gặp gỡ và hút cần sa. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Vào ngày 10 tháng 10 năm 2016, T.O.P đã nhắn tin cho Hang Seo-hye. T.O.P. Em vẫn lạc à, Hang Seo-hye. Không em không oppa ơi. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Một giây thôi, một người bạn cứ gọi em T.O.P. Anh chán quá, hu T.O.P nhắn vào ngày 12 tháng 10 năm 2016 vào lúc 4 giờ 42 phút sáng. Nhiều việc quá đi. Em ngủ chưa? T.O.P nhắn vào lúc 5 giờ 56 phút sáng ngày 14 tháng 10 năm 2016. Anh nghĩ là 15 phút nữa anh sẽ rời đi. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Theo đích phát, T.O.P và Hang Seo-hye tiếp tục mối quan hệ, tiếp tục hút cần sa cùng nhau và cuối cùng bị phát hiện, phải đối mặt với cáo buộc từ cảnh sát. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tuy nhiên đích phát cũng khẳng định rằng IG Entertainment đã dùng quyền lực để lấp liếm, giữ kín vụ bê bối của T. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. O.P để ra mắt album thứ 3 mang tên Made của Big Bang. Và việc đưa Hang Seo-hye ra nước ngoài chính là chiêu hoãn binh của IG.
Đúng như chiến lược của IG, Big Bang đã tạo ra cú nổ lớn với album này, gây dựng lại vị thế huyền thoại trong lòng người hâm mộ suốt những năm 2016 đến 2017. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đáng nói, công chúng không hề hay biết gì về vụ bê bối cần sa đang được IG lấp liếm vào thời điểm đó. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. IG Entertainment gây áp lực, dùng thủ đoạn ép Hang Seo-hye sang Mỹ để Big Bang comeback và P nhập mũ an toàn. Cụ thể theo Dispatch, vào tháng 11 năm 2016, một người đại diện từ IG đã liên lạc với công ty đại diện của Hang Seo-hye vào thời điểm đó bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trong đoạn hội thoại với Dispatch, đại diện của công ty Hang Seo-hye tiết lộ, họ nói rằng họ muốn cô ấy ra nước ngoài vì đợt comeback của Big Bang sắp đến rồi mà cô ấy có vấn đề với vụ bê bối cần sa của T. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel vào thời điểm đó. Chúng tôi đã đặt sẵn chuyến bay cho cô ấy và dặn cô ấy ở nước ngoài đến khi đợt quảng bá của Big Bang kết thúc. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Đáng lẽ theo kế hoạch ban đầu, Hang Seo-hye bị yêu cầu rời khỏi Hàn Quốc vào tháng 11/2/16 nhưng vì lịch trình cá nhân, cô này đã phải hoãn lại chuyến đi cho tới tháng 12 cùng năm. Tuy nhiên, IG lại liên tục gây áp lực cho Hang trong suốt thời gian delay chuyến đi. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trong phiên thẩm vấn điều tra vụ bê bối cần sa liên quan đến T.O.P, Hang Seo-hye cũng bị cảnh sát hỏi về vấn đề này. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảnh sát, tại sao cô lại sang Mỹ vào ngày 9 tháng 12 năm 2016? Hang Seo-hye, CEO của công ty tôi đã bảo tôi rằng IG muốn cô ra nước ngoài, còn cô nghĩ sao? Khi tôi delay chuyến bay vì lý do cá nhân, IG đã gây áp lực cho công ty tôi và nói rằng, các người đang làm gì vậy, tại sao Seo-hye chưa ra nước ngoài? Chính vì vậy, tôi đã phải sang Mỹ vào ngày 9 tháng 12. Cảnh sát, cô ở Mỹ tận 3 tháng, sao lại ở lâu vậy? Hang Seo-hye, ban đầu kế hoạch của tôi là ở đó khoảng 1 tháng bắt đầu từ ngày 9 tháng 12 năm 2016, nhưng anh T bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. P phải nhập ngũ vào ngày 9 tháng 2 năm 2017. Đó là lý do tại sao CEO công ty nói tôi ở lại và nghỉ ngơi trong khoảng 2 tháng nữa. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Được biết, Hang Seo-hye đã khởi hành từ Hàn sang Mỹ vào ngày 9 tháng 12 năm 2016. Album Made của Big Bang được tung ra vào ngày 13 tháng 12 năm 2016. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Vào ngày 7 tháng 12 năm 2016, kẻ bán ma túy, gọi tắt là C, bị cảnh sát bắt giữ. Trong quá trình thẩm tra, C chỉ điểm Hang Seo-hye như là một người mua ma túy và môi giới giữ y với các đối tượng khác. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Vì Hang Seo-hye ra nước ngoài đến tận tháng 2 năm 2017 mới trở về nên đến thời điểm này cảnh sát mới có thể triệu tập cô này để điều tra. Trong khi đó, T.O.P đã thừa nhận sử dụng cần sa vào tháng 5 năm 2017 sau khi bị chính Hang Seo-hye chỉ điểm và nhận mức án. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hang Seo-hye nhận mức án 4 năm tù treo trong khi T.O.P bị kết án 2 năm tù treo, quản giáo, cùng mức phạt 12.000 won, tương đương hơn 242.000 đồng. Hiện tại, T.O.P đang thực hiện nghĩa vụ với tư cách lính phục vụ cộng đồng, dự sẽ xuất ngũ vào ngày 8 tháng 7 tới. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel.